Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Như các bạn đã biết thì bánh bò nướng mình dùng bột nở hoặc là muối nở, nhưng hôm nay mình sẽ dùng men nở để tạo độ nở cho bánh, hình thành CO2 tạo trụ khí rễ tre cho bánh. Tất nhiên là nó có cái nhược điểm là mình phải ủ bột hơi lâu, nhưng mà ưu điểm là bánh nở rất là từ từ và mình hoàn toàn kiểm soát được cái độ nở của bánh mà không bị phồng rồi xẹp như là cách thức dùng bột nở hoặc muối nở. Men khô thì mình sẽ dùng 3 gram. Ở chỗ Phương ở thì mình có men tươi. Trọng lượng men tươi các bạn luôn tính gấp 3 lần, có nghĩa là 9 gram men tươi. Mình cho vào 20 gram nước lọc. Khuấy tan men trước, sau đó mình cho vào đây là 20 gram bột mì. Bột mì sẽ giúp cho cái bánh bò có một cái độ mềm mại mà không bị dai. Nếu bạn có bột mì số 8, loại mà bột làm bánh bông lan thì càng tốt, không thì các bạn cứ dùng bột mì đa dụng cũng không sao. Trộn đều và mình sẽ đậy kín để ở đây khoảng chừng 15 phút mà các bạn sẽ thấy là cái hỗn hợp này nó sẽ nở gấp đôi. Tại vì toàn bộ lượng men mình cho vào đây nên thời gian ủ nở của nó không có lâu. Phân lượng trứng gà thì mình sẽ không đưa bao nhiêu trứng, tại vì mỗi nơi các bạn ở sẽ có những cái trứng to nhỏ khác nhau. Ở chỗ Phương thì các bạn có thể dùng khoảng 4 cái trứng và cộng thêm một cái lòng đỏ, miễn sao mình có tổng cộng là 210 gram. Nếu bị lố thì các bạn múc bỏ đi cái phần lòng trắng trứng làm sao cho đủ 210 gram. Khác với những cái phương pháp mà các bạn đã biết là mình chỉ khuấy sơ, nhưng với cách dùng men các bạn phải đánh trứng. Mình không cần đánh bông như bánh bông lan, nhưng mà mình phải đánh cho nó có một cái độ mềm giống như là bọt đó các bạn. Bạn nào từng làm bánh bông lan sẽ biết đây là cái công đoạn mà các bạn thường bắt đầu cho đường. Sau đó mình sẽ cho từ từ bột năng. Mình dùng 200 gram bột năng, bạn dùng hiệu gì cũng được. Mình chia bột năng làm 3 đến 4 phần và mình cho vào từ từ. Trước khi mở máy đánh thì bạn phải khuấy vài vòng cho cái bột năng không bị văng tùm lum. Trong quá trình xem video các bạn nghe không kịp thì có thể nhấn vào trong khung mô tả, Phương có để đường link để mình bấm vào xem công thức ở trang web Phương Kitchen. Trang web là nơi Phương lưu tất cả những công thức cũng như là video và các ghi chú, hoặc có những điều mình quên chia sẻ trong video thì mình sẽ ghi vào trong trang web. Sau khi cho hết bột thì bây giờ mình cho men. Men này mình đã để cho nó nở trong vòng 15-20 phút. Nó đã nở gấp đôi. Các bạn cho vào và mình đánh tốc độ nhỏ nha. Từ đầu đến giờ là mình luôn đánh ở tốc độ nhỏ đến trung bình thôi. Bạn đừng đánh tốc độ quá cao. Bây giờ mình sẽ ủ hỗn hợp này hơi lâu. Nhiệt độ ở bên Phương là 22-23 độ C nhiệt độ phòng. Các bạn ủ khoảng 2 tiếng nha. Vào mùa hè nóng hoặc khí hậu như ở Sài Gòn thì các bạn ủ có thể 1 tiếng rưỡi thôi. Hôm nay món bánh mình làm là đường thốt nốt. Đây là đường thốt nốt Phương mang từ Việt Nam sang. Còn cái gói này là mình thấy chợ châu Á chỗ Phương có bán đường thốt nốt, cái loại dẻo, cái loại paste các bạn, nó là của Thái Lan. Ngoài ra mình cần có đó là 15 gram bơ và nửa lon nước cốt dừa 200 gram. Lắc lên cho đều. Sau đó mình cân ra cho đủ 200 gram. Đường thốt nốt Phương cho vào một cái nồi. Các bạn dùng cái nồi sáng màu để mình quan sát cái độ đậm của đường. 1/4 muỗng cà phê muối. Khuấy đều đến khi mà các bạn thấy đường nó lỏng ra và có một cái độ sệt bong bóng to bắt đầu nổi lúp búp thì mình có thể cho tiếp theo vào đây là 15 gram bơ. Cái cách mình xên đường thêm tí xíu sẽ tạo cho cái đường thốt nốt có cái màu đậm và đẹp hơn. Nhưng mà bản chất đường thốt nốt thì nó không có đen. Nên các bạn mà khuấy lâu hơn tất nhiên cái màu nó đậm hơn. Nhưng mà khi các bạn kinh doanh thì người ta sẽ cho rằng các bạn dùng đường đen, hoặc là ăn gian dùng đường trắng nhưng mà tạo màu caramel. Đường thốt nốt nó có cái mùi thơm rất là đặc trưng luôn. Bây giờ thì sau khi cho bơ mình sẽ cho tiếp 200 gram, tức là nửa lon nước cốt dừa vào đây. Các bạn cho nước cốt dừa không đổ cái ào nha. Ban đầu mình chỉ cho tí xíu thôi, tại vì nó sôi bùng lên, có thể là sẽ trào ra ngoài. Sau đó mình tắt bếp và để hỗn hợp này nguội trở về dưới 40 độ C. Bây giờ hỗn hợp bột của Phương đã ủ được 2 tiếng. Bên Phương khí hậu thì đang mát nên các bạn có thể ủ từ 2 đến 2 tiếng rưỡi luôn, vẫn không sao. Bạn chỉ thấy có bọt khí nổi bên trên bề mặt thôi, chứ không có tăng về cái thể tích giống như là các bạn dùng bột mì, bột gạo là không có chứa gluten, nên mình sẽ không thấy bột tăng kích thước đâu nha. Nhưng mà khi các bạn khuấy đều lên, càng khuấy thì bạn sẽ thấy cái hỗn hợp của mình rất là mịn và nổi bọt rất nhiều. Hỗn hợp đường của mình sẽ đợi dưới 40 độ C, các bạn thể dùng
Đừng có để hỗn hợp này quá nguội lạnh thì cái thời gian ủ bước 2 nó sẽ rất là lâu. Phương thấy khoảng 38-40 độ là các bạn có thể đổ vào cái hỗn hợp bột. Hỗn hợp bột cuối cùng thu được nhiệt độ sẽ khoảng tầm 30 độ C là lý tưởng cho men phát triển. Còn nếu các bạn dùng hỗn hợp lạnh quá thì nở rất lâu. Còn nếu mà dùng hỗn hợp nước đường nóng quá thì men sẽ bị chết. Thời gian ủ công đoạn 2 chỉ cần khoảng chừng 1 tiếng thôi. Và đây là các bạn thấy cái thành phẩm cũng có những cái bọt khí nổi lên. Sau khi trộn đều thì hỗn hợp sẽ rất là bong mịn. Bánh chưa nướng nhưng mà khi khuấy đều nó vẫn đã rất là thơm rồi các bạn. Bây giờ Phương đi làm nóng lò nha. Lò nóng sẵn sàng, bây giờ mình phết dầu vào một cái khuôn có đường kính là 20 cm. Các bạn dùng dầu dừa, bơ hoặc là dầu ăn gì cũng được. Phương đã có cái phần bơ trong cái khâu nấu nước đường nên mình không có cho bơ vào đây nữa. Khuôn đã nóng khoảng được 5 phút. Mình lấy khuôn ra. Hỗn hợp này nãy giờ mình chưa có rây một lần nào hết. Mình chỉ rây đúng một lần cuối cùng khi mình đổ bột vào khuôn thôi. Làm nóng lò thì mình vặn nhiệt là 170. Khi cho bánh vào thì mình vặn xuống 160 độ và nướng 40 phút. Ở cái tầng thấp hơn cái tầng giữa một tầng nha. Chế độ 2 lửa trên dưới không quạt. Đây là bánh nướng được phút 27. Ưu điểm của cái cách dùng men là mình thấy là cái nhiệt được kiểm soát rất là tốt, độ nở cũng từ từ, chứ nó không có quá nhanh như là các bạn dùng bột nở và men nở. Đây là phút thứ 37. Sau khi 40 phút thì mình lật úp cái khuôn để yên trong lò thêm 10 phút nữa. Lúc này thì Phương đã tắt nhiệt nha. Mục đích là để cho cái rễ tre nó được thẳng thóm á các bạn. Cái khuôn này thì không phải là khuôn chống dính, nhưng mà nếu mà bánh nướng nhiệt chuẩn và thành công, các bạn chỉ cần rạch ở xung quanh, luồn cái tay bên dưới là có thể tách cái bánh ra rất là dễ dàng. Bánh bò nướng với cái cách dùng men, Phương thấy cái ưu điểm của nó là bánh rất thơm, nó không có bị nồng cái mùi bột nở hay muối nở. Thật ra là bánh dùng muối nở nếu các bạn xử lý khéo thì cũng không có mùi, nhưng mà bánh dùng men là hoàn toàn là không có cái mùi đó luôn. Phương thấy rễ tre tạo ra rất là vững vàng, nó không có bị phồng. Phương đã nướng vài lần và lần nào cũng rất là thành công, nên Phương nghĩ đây là một cái công thức mà các bạn có thể phục thù. Những bạn nào mà đến bây giờ vẫn chưa thành công với bánh bò nướng thì nhất định các bạn nên đổi phương pháp sang cái cách dùng men. Tuy là mình phải ủ bột hơi lâu, nhưng mà thành phẩm thì tuyệt vời. Cái rễ tre không bị khô, mà các bạn nhìn kỹ sẽ thấy là cái rễ tre nó những cái lớp mạn nhện đan xen vào nhau và bánh rất là mềm, vì do Phương có dùng ở trong đây bổ sung thêm một cái lòng đỏ trứng. Bánh ngon nhất khi nguội, hoặc các bạn có thể cất giống như Phương như vậy để ở nhiệt độ phòng đậy kín thì ăn trong vòng 2 ngày. Lâu hơn thì mình phải hâm lại chút xíu bằng lò vi sóng. Trong lúc xem video các bạn có thể mở cái phần phụ đề để mình đọc kèm nữa nhé. Phương chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.